Xin chào mọi người, mấy hôm nay thì tin tức về con virus Vũ Hán đó làm cho mọi người mất ăn mất ngủ và không có được một cái mùa Tết vui vẻ gì hết. Và đặc biệt là hiện nay thì theo những cái tin tức mà mình được biết á, là cái tình hình lây lan của cái con virus này nó rất là nhanh. Và hiện ở Việt Nam đã có trên 3 tỉnh thành là dương tính với con virus rồi. Và mình nghĩ là điều này làm cho rất là nhiều người lo lắng và không biết là làm cách nào để có thể tự bảo vệ cho bản thân và bảo vệ gia đình của mình. Nên là hôm nay mình sẽ chia sẻ một số cái kiến thức mà mình đã tìm hiểu được từ những cái nguồn chính thống của Mỹ, giống như là CDC, hoặc là từ những cái người bác sĩ mà mình làm việc chung, thì họ có những cái chia sẻ về cái cách mà để phòng tránh cái con virus đó. Bởi vì như mọi người biết là Mỹ có rất là nhiều kinh nghiệm trong việc phòng chống virus, vi khuẩn, thì mình cũng xin chia sẻ một số với mọi người để mình có thể phòng tránh được cái nguy cơ mà bị lây nhiễm cái con virus Vũ Hán này. Nhưng mà đầu tiên thì tìm hiểu thử là cái con virus Vũ Hán đó là cái con gì. Thì như mọi người biết trên tin tức hiện nay thì nó nói là virus Vũ Hán là con coronavirus, là một cái họ. Coronavirus là một cái họ của rất là nhiều cái con khác nhau thôi. Và trong đó là có một con rất là nổi tiếng ở thời điểm trước, đó là con SARS. Thì ở Mỹ trước đây thì nó đã gây ra rất là nhiều cái vấn đề rồi, nhưng mà cũng may là mình đã kịp thời ngăn chặn được. Thì vậy thì so con Vũ Hán này với lại cái con SARS lúc trước á, thì hai con nó như thế nào? Thì theo cái website của CDC á, thì họ nói là cái con Vũ Hán này khi mà nó gây bệnh á, nó làm cho người ta ít bệnh hơn, nhưng mà cái khả năng lây lan của nó là nhiều hơn và nhanh hơn so với lại cái con SARS. Nhưng mà cái lượng người chết á, do cái con SARS nó gây ra thì chỉ có là 1 trên 10 người thôi. Nhưng mà cái con virus Vũ Hán này á, do một số cái lý do mà cái khả năng gây tử vong của nó rất là cao, và nó có thể lên tới là 3 trong 10 người bị dương tính với virus luôn. Nên là cái việc mà phòng tránh đó là mình nghĩ là cái việc rất là cần thiết cho mọi người làm. Tuy nhiên là không phải ai bị nhiễm virus Vũ Hán thì đều sẽ bị có vấn đề hoặc là bị bệnh cả. Và những cái người nào là những người mà cái khả năng bị ảnh hưởng bởi cái con virus đó cao hơn, thì thứ nhất là những cái em bé mới sinh khả năng miễn nhiễm thấp. Thứ hai đó là những cái người già lớn tuổi trên 60 tuổi. Và thứ ba là những cái người có những cái chứng bệnh mãn tính á, mà những cái bệnh mà nó làm giảm cái khả năng kháng thể của cơ thể của mình, giống như là những người bị tiểu đường nè, những người bị HIV, hoặc là những người bị bệnh lao, bệnh phổi lâu năm. Và tất cả những cái người đó là những cái người mà một khi đã bị nhiễm virus rồi sẽ có cái khả năng là cái bệnh nó sẽ trầm trọng hơn và nghiêm trọng hơn. Còn đối với những cái người trẻ bình thường, có sức khỏe bình thường và ăn uống bình thường á, thì thường khi mà bị nhiễm virus á, thì bản thân họ cũng có thể tạo ra cái kháng thể và có thể chống lại cái con virus đó ở một cái mức độ nào đó nha. Nên là không phải là ai cũng phải lo lắng về cái việc nhiễm cái con virus này, nhưng mà cái việc mà phòng tránh nó để giúp bảo vệ sức khỏe cho bản thân, cho những người xung quanh mình, đặc biệt là ba mẹ, ông bà hoặc là con cái của mình, là việc rất là quan trọng. Vậy thì những cái phương pháp nào căn bản nhất để giúp cho mình có thể phòng chống được cái con virus đó? Thì cái việc đầu tiên nhất đó là rửa tay. Thì cái việc này mình nghĩ là khá là đơn giản, nhưng mà có nhiều người không biết là tại sao mình phải rửa tay và rửa tay như thế nào mới là đúng. Thì hôm nay mình sẽ đưa ra một cái ví dụ ha. Giả sử như mình vừa mới tiếp xúc với một cái người hoặc là một cái con vật nào đó bị nhiễm virus Vũ Hán đi, thì nó sẽ, giả sử như cái con virus này nó nằm ở ngay trên tay này của mình đây đó, giả sử nó như vậy. Quên nói một điều nữa là phần lớn những cái loại virus hoặc là vi khuẩn á, thì nó sẽ truyền trực tiếp qua những cái dịch của người, giống như là dịch mũi, dịch nước bọt hoặc là nước mắt. Thì bởi vậy tay là cái nơi quan trọng nhất và cái nơi mà dễ phát sinh bệnh nhất, là vì mình dùng tay rất là nhiều và mình dùng tay để mình tiếp xúc những cái bộ phận khác trên cơ thể của mình rất là nhiều. Thì đây, giả sử như mình có một con virus trên tay đi, mà nếu như mình không rửa tay, mình sẽ theo thói quen thì mình sẽ chỉnh mắt kiếng nè, xong rồi cái mình gỡ xuống, cái mình dụi mắt nè, đó, xong rồi mình lại chùi mũi nè, đó, rồi là mình lại cho thức ăn vào miệng. Thì tất cả những cái hành động đó đều
tăng cái khả năng mình mang cái con virus đó vào trong người. Và lúc trước á, thì nó chỉ sống trong cơ thể của những cái con vật, những động vật có vú nhỏ thôi, giống như là dơi nè, khỉ nè, heo chẳng hạn. Nhưng mà bây giờ một khi mình nó đã vào được trong cơ thể của mình rồi, nó sống được trong đó và nó bắt đầu có những cái nó bắt đầu đột biến á, thì nó sẽ sống được trong cơ thể của con người và nó gây ra bệnh. Nên vì vậy mà cái việc rửa tay sau khi mình tiếp xúc với động vật và mình tiếp xúc với những người mà đang có mắc bệnh á, là rất là quan trọng. Vậy thì mình rửa tay như thế nào mới là đúng? Thì có nhiều người nói là thì rửa tay dùng xà phòng diệt khuẩn để rửa tay, nhưng mà thật sự xà phòng diệt khuẩn hay không quan trọng, quan trọng là cái cách mình rửa tay như thế nào. Thì hôm nay mình sẽ nói một chút xíu về cái cách mà người Mỹ đã dạy con rửa tay như thế nào. Thì khi mà rửa tay á, mình cho xà phòng vào trong tay và sau đó mình sẽ chà tay như thế này, chà ngược lại ở cái mặt ngoài của tay như thế này, chà ngược lại mặt trong như thế này, và sau đó mình sẽ dùng hai cái tay mình lồng vào nhau như thế này, mình chà qua chà lại như vậy. Bởi vì kẽ tay là những cái chỗ mà khó chùi rửa nhất và là những cái chỗ mà vi khuẩn dễ ẩn náu nhất, nên là khi mình rửa tay mình phải chà thật là kỹ từ cái ngón tay và những cái kẽ tay như thế này, để cho cái con vi khuẩn đó nó không có cơ hội để mà nó sống được. Và cái việc mà dùng cái xà bông hay là xà phòng diệt khuẩn hay là không quan trọng, bởi vì cái việc dùng xà phòng á, cái tác dụng chính của nó chính là làm cho cái con virus đó nó trơn, nó tuột ra khỏi cái tay của mình. Nên là khi mà mình càng rửa kỹ á, mình rửa tất cả mọi ngóc ngách á, thì cái con vi khuẩn, cái con virus đó nó sẽ theo cái bọt xà phòng đó nó rớt ra ngoài. Thì cái đó là cái cách rửa tay đúng. Và khi mà rửa tay thì rửa tay trong bao lâu là đúng? Thì theo mình được học ở Mỹ là khi mà rửa tay thì ít nhất phải là 20 giây, chứ không phải mình vô cái mình bật nước xong mình chà cái mình thấy hết xà bông mình đi ra là không đúng. Mình phải rửa, nếu như mà rửa để cho phòng bệnh á, là mình phải rửa tay trong vòng 20 giây ít nhất. Thì ở Mỹ nó hay hát cái bài Happy Birthday á, nó hát 2-3 lần thì sau 2-3 lần đó là cái tay của mình được gọi là sạch. Thì mình trong cái thời gian đó mình sẽ chà thật là kỹ những cái kẽ tay này đó, những cái kẽ như thế này, và trên lòng bàn tay nữa mình chà cho thật là sạch để cái con vi khuẩn đó nó theo cái bọt xà phòng nó trơn, nó tuột ra khỏi cái tay của mình. Đó là cách để bảo vệ cho chính bản thân mình. Còn bây giờ để mình bảo vệ cho người khác thì cái quan trọng nhất đó là gì? Đó là mỗi khi mình ho hoặc là mình hắt xì hơi á, là mình phải che mũi lại. Thì Mỹ nó có cái chữ là cover yourself, tức là khi mà mình ho hắt xì á, phải dùng cái cổ tay này nè, mình bệnh lại như thế này, thì mình ho vào trong đó đó, mình ho để mình giữ cái con virus đó lại, nó không có cho nó phát tán ra bên ngoài. Và tại sao là dùng cái khuỷu tay này? Tại vì mình nghĩ là do cái chỗ này mình ít tiếp xúc với những cái vật khác hơn, thì ngoài bản thân mình ra mình không có rất là ít đụng vào người khác với cái này, với cái khuỷu tay này. Nên là cái an toàn nhất đó là mình ho vào trong khuỷu tay của mình. Và sau đó dĩ nhiên là khi về nhà là phải thay đồ ra, xong rồi giặt đồ. Thì cái đó là cái việc tiếp theo mà mình cần phải làm. Thì cái việc mà mình cover, mình bảo vệ cái bản thân mình và mình bảo vệ người khác bằng cách là mình không có để cho cái con virus nó lan truyền ra ngoài, ho vào tay của mình như vậy. Thì mình một phần là mình giúp được cho bản thân mình, cũng còn có thể giúp được cho người khác nữa. Đây là hai cái cách cơ bản nhất mà tụi mình đã được dạy ở trong trường, và cũng là từ cái kinh nghiệm mà chống lại những con vi khuẩn virus của các bác sĩ ở đây. Ngoài ra thì cũng có rất là nhiều cách khác để phòng tránh, giống như là việc là mình thí dụ mình biết là con này là từ những cái động vật nhỏ nó truyền qua người, thì mình có thể là giảm ăn thịt động vật lại. Rồi mình có thể là khi mà ra đường thì đeo khẩu trang nè, để không có tiếp xúc trực tiếp với những cái con vật, không tiếp xúc trực tiếp với những cái luồng virus nó đang tiến tới. Giả sử giống như mình đây, mình có một cái khẩu trang y tế, thì mang khẩu trang y tế như thế nào là đúng? Thì cái khẩu trang này á, nó sẽ có hai màu đậm và màu nhạt. Thì cái màu đậm á, là cái màu sẽ nằm ở ngoài, bởi vì nó có một cái lớp bảo vệ ở bên ngoài, và khi mà mình mang á, thì nó sẽ chặn lại những cái con virus không có vào được bên trong cái mũi của mình và cái miệng của mình. Nhưng mà mang khẩu trang thì cũng chỉ có thể phòng được khoảng
10% thôi. Còn những người nào mà có điều kiện hơn thì có thể mua cái khẩu trang là N95 á, thì cái khẩu trang đó là cái khẩu trang có thể bảo vệ tốt hơn, có thể bảo vệ được tới khoảng 20-30% cái lượng con virus nó vào trong mũi và trong miệng của mình. Rồi ngoài ra thì người ta còn nói là mình có thể mình tập thể dục để mình tăng cái sức đề kháng cho cơ thể. Tập thể dục nè, ăn rau củ trái cây, đặc biệt là những cái loại có vitamin C giống như là cam, chanh, để mình tăng cái sức đề kháng của cơ thể của mình lên. Thì khi mà mình có bệnh á, thì mình cũng sẽ lướt qua được cái bệnh đó dễ dàng hơn, bởi vì cơ thể của mình có thể chiến đấu được với nó. Và còn một cái điều nữa đó là khi mà mình có những cái triệu chứng mà giống như người ta nói triệu chứng của nhiễm virus á, thì những cái triệu chứng đó là gì? Thứ nhất là sốt là triệu chứng quan trọng nhất và là đầu tiên tiên quyết nhất để một người được gọi là bị nhiễm virus. Thì sốt, sau đó là ho, và thứ ba đó là chảy nước mũi. Thì ba cái triệu chứng đó là ba cái triệu chứng viêm phổi, và cũng là cái triệu chứng đầu tiên khi mà mình nhiễm virus. Thì khi mà mình có những cái triệu chứng đó, mình phải làm gì? Thứ nhất là mình phải ở nhà, mình không được ra ngoài, bởi vì mình không biết là mình bị cái đó là do con virus hay là mình chỉ là bị cảm bình thường thôi, mình đâu có biết được. Những cái trường hợp đó là mình phải ở nhà, tuyệt đối không được ra ngoài đường. Bởi vì khi mà mình ra ngoài đường, lỡ mà mình thật sự mình có cái con virus đó, mình sẽ dễ dàng mình truyền cái con virus đó cho những cái người khác, và hoặc là những cái người khác khi người ta có virus thì cơ thể của mình đang yếu, mình cũng sẽ dễ dàng mình bị cái con virus đó lại. Thì cả hai đều không tốt cho mình cả, nên là khi mà mình bị rồi, bị cảm giác có sốt rồi, phải ở nhà, không được ra ngoài đường. Và thứ hai nữa đó là mình phải tăng cường cái hệ miễn dịch của mình lên. Thì thường ở đây á, khi mà bị cảm người ta hay khuyên là uống vitamin C. Nó có cái gói dạng bột pha thì ở trong đó có khoảng 1000mg vitamin C. Thì khi mình uống, khi mà cảm như vậy mình uống 2 gói thì thường nó sẽ boost nó sẽ làm tăng cái hệ miễn dịch của mình lên ngay lập tức, và mình sẽ cảm thấy được khỏe hơn. Thì cái đó là một trong những cái cách mà khi mà mình bị cảm mình có thể làm để có thể qua khỏi được cái cơn sốt, cơn cảm đó ngay lập tức. Và nhớ là nếu như triệu chứng không hết hoặc là không khỏi sau khoảng 2-3 ngày thì mình phải liên hệ với các cơ quan, bệnh viện, các trạm y tế để có người tới và kiểm tra cho mình. Bởi vì tốt nhất là mình không nên đi ra ngoài đường, và mình nên tránh xa những cái người thuộc cái dạng dễ bị ảnh hưởng bởi virus, là giống như những đứa trẻ nhỏ nè, hoặc là những cái người lớn tuổi, hoặc là những cái người có những cái bệnh mãn tính. Thì mình không nên tiếp xúc nhiều với họ để mình tránh cái việc là mình lây nhiễm virus qua cho những người khác. Ok, thì đó là những cái mình đã học được từ cái việc tìm hiểu trên cái mạng website CDC của Mỹ, cũng như là khi mà mình nói cái vấn đề này ra với các bác sĩ ở chỗ mình làm thì họ cũng có những cái ý kiến như vậy, là phải giữ gìn cho tay thật là sạch, phải biết cover yourself, tức là khi ho, khi hắt xì hay là chảy nước mũi gì đó thì phải chùi vào trong cánh tay của mình, và tránh để lây nhiễm tránh lan truyền cái con virus đó ra cho nhiều người khác nữa. Thì mình hy vọng là video này có thể giúp được một phần nào đó cho những cái người mà đang ở trong cái vùng gọi là vùng cao điểm hay là cái vùng đã bị nhiễm virus rồi, thì có thể tự tin hơn trong cái việc là bảo vệ bản thân mình cũng như là bảo vệ người thân trong gia đình. Tạm biệt mọi người, và hy vọng là mọi người có nhiều sức khỏe.